Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Và như các bạn đã biết, Yamaha NVX đã tung ra 3 màu sắc mới: xám, ánh xanh, bạc đen, xám đen và màu trắng xanh ngày hôm nay. Lỡ cái nhạc nền có mấy giây thôi cũng mất cả ngày trời vậy đó. Mình hy vọng là cái video này sẽ là video đầu tiên trên YouTube về chiếc Yamaha NVX màu trắng ngọc trai, hay còn gọi là trắng xanh này. Thì mình cũng suy nghĩ là tại sao trên mạng lại ít video về những chiếc NVX, đặc biệt là những màu mới này. Thì mình nghĩ là tại vì cái độ hot của nó sẽ không bằng những dòng tại vì nó không có hot bằng những dòng côn tay, ví dụ như Sonic, Sachi hoặc là Exciter, Winner này nọ các thứ. Và cái sự tồn kho của các đại lý mình nghĩ là cũng còn nhiều, cho nên là họ cũng hạn chế ngại nhập những cái màu sắc mới này về nữa. Vâng, và nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay không ai khác đó là NVX trắng ngọc trai, hay còn gọi một cái màu sắc chính xác hơn đó là màu trắng xanh. Nguyên nhân mà hôm nay mình lên video này nó hơi trễ một tí xíu là tại vì trời lạnh quá. Cần Thơ mà trời lạnh như Đà Lạt vậy đấy. Và đố các bạn biết là mình đang ở đâu, ở Cần Thơ luôn đấy. Thì trắng ngọc trai là một màu sắc đã xuất hiện rất là nhiều trên các dòng điện thoại Realme, Redmi, Oppo và trên Yamaha Grande, Yamaha Genesis từ đâu những năm 2018 rồi. Và trong năm 2021 này nó mới bắt đầu xuất hiện trên những dòng xe thể thao như là Yamaha Exciter và hôm nay là NVX. Và cũng như Exciter 155 thì màu trắng ngọc trai sẽ kết hợp với màu xanh nhám như thế này. Và tem NVX là tem chữ nổi, hình như inox thì phải, màu trắng nha, màu inox luôn. Rất tiếc là lần này không thấy màu xanh rêu cũng như là phiên bản kỷ niệm 60 năm hay kỷ niệm nọ kia. Thì có vẻ như là Yamaha đang muốn chiếm một cái sự độc quyền về màu trắng ngọc trai thì phải. Tại vì những năm 2018 đã ra trên các dòng tay ga rồi, mà những hãng khác thì rất là ít quan tâm tới màu sắc này. Và cái điểm nhấn màu xanh nhám của chiếc xe này cũng rất là đẹp ha. Một cái tính năng không thể thiếu trên dòng xe tay ga 50 triệu của Yamaha đó là phanh ABS. Thì Yamaha lúc nào cũng sẽ dán một cái tem ABS tại chỗ này nếu như mà nó có tính năng đó. Hệ thống chống bó cứng phanh này là một cái công nghệ Yamaha quảng bá là từ xe hơi chuyển qua đấy. Và nó sẽ an toàn hơn cho người sử dụng, hạn chế cái khả năng trơn trượt khi các bạn thắng gấp. Xe nào giờ năm mấy triệu cũng có đây. Vario. Cái bánh trước khá là bự với cái kích thước của lớp là 110/80 14 inch và lớp không xăm, tức là vỏ không ruột. Các bạn có thể thấy là một cái bảng của nó khá là bự để nó phù hợp cân đối với chiếc xe này. Mâm thì nó dạng chữ Y, 3 chấu như thế này đó. Đèn xe tất nhiên là đèn led trắng và kiểu dáng của nó đã hoàn toàn thay đổi so với đời V1 và sẽ có một cái dãy đèn led trắng chày hai bên như thế này luôn. Đó là đèn demi và đèn pha cốt hình dạng rất là thể thao, rất là mạnh mẽ và góc cạnh hơn phiên bản cũ rất là nhiều. Đó là một cái sự thay đổi mạnh của NVX. Tuy nhiên người dùng vẫn nhận xét đó là cái đèn xe này vẫn chưa đáp ứng được cái độ rực rỡ khi đi ban đêm, bởi vì nó vẫn còn ở mức trung bình đó, nó là như vậy. Bạn nào đang trải nghiệm dòng xe này, đang chạy ban đêm rồi, hãy bình luận ở phía dưới cho mình biết xem nó như thế nào. Theo con mắt của mình thì mình thấy phần mặt trước nó hơi trống trải phải không mọi người? Nó hơi bị ít tem ở phần mặt trước khi mà nhìn đối diện. VVA là một điều rất cần thiết cho động cơ SOHC. Và cái cụm công tắc của xe không có gì đặc biệt hết. Y hệt phiên bản cũ thôi. Và chúng ta vẫn có hệ thống ngắt tự động Stop and Start System như thế này, dừng đèn đỏ tự động ngắt đấy. Mặt đồng hồ thì điện tử hết trơn và công nghệ đầy đủ hết. Chúng ta sẽ có một cái nút menu được dời ra phía trước chứ không còn nằm trên mặt đồng hồ, điều khiển khá là dễ. Thì tất cả các thông số đều hiển thị đầy đủ hết, có thể chỉnh độ sáng tối của mặt đồng hồ luôn. Và thêm một cái tính năng của dòng V2 đó là Wi Connect, sẽ kết nối giữa xe với điện thoại. Và bây giờ NVX chỉ còn phiên bản khóa thông minh thôi, mình cũng dễ dàng mở nắp xăng chỉ với một nút nhấn như thế này. Dung tích bình xăng xe này là 5,5 lít. Như cái video trước mình có nói rồi, ở dòng xe 50 triệu tay ga như thế này mà các bạn bỏ tiền cả như vậy mà cái bình xăng nằm trong cốp yên thì đó là một cái điều bất tiện cực kỳ.
đúng không? Không thể nào đi gia đình mà bắt hết cả nhà xuống xe rồi mở cái ốp yên lên rồi đổ xăng, sau đó bắt cả nhà nhảy lên xe. Ôi trời ơi, bất tiện cực kỳ. 2,19 lít trên 100 cây số, đó là mức tiêu hao nhiên liệu của xe này. Để mình mở cốp yên cho các bạn xem cũng rất dễ dàng với một nút nhấn như thế này. Cái cốp xe thì rất là rộng ha, dung tích là 25 lít. Các bạn có thể để vừa một cái ba lô bự hoặc là các vật dụng nón mũ bảo hiểm này nọ các thứ, tép hồ sơ, nói chung là kể cả cái laptop các bạn cũng có thể để vừa, để nó nghiêng. Laptop bạn bự quá bạn để nghiêng vẫn được ha. Và tại sao mình yêu cầu cái bình xăng nó nằm ngoài trước? Bởi vì bình xăng nằm ngoài trước cho nên chúng ta sẽ có một cái cốp yên rộng rãi. Chứ bình xăng nằm ở trong thì cái cốp nó sẽ nhỏ, mà bỏ tiền ra 50 mấy triệu thì bị lỗ. Cân nặng của xe này là 125 kg với cái phân khối là 155. Bây giờ chỉ còn một phiên bản duy nhất. Chế độ bảo hành xe là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc. Ở đây chúng ta sẽ có một cái miếng giấy nhỏ nhỏ để hướng dẫn sử dụng WiConnect, kết nối với điện thoại. Ở đây là số khung nè, rồi cái bình quy nó sẽ nằm ở cái góc này. Các bạn có thể dùng app WiConnect quét cái mã trên cái bình hoặc là với số khung đều được ha. Chiếc này rất nhiều ưu điểm, tuy nhiên mình sẽ xen lẫn những cái khuyết điểm. Ví dụ như là cái gác chân này, nhiều người gác thì nó vẫn bị đá cái chân người ngồi phía trước, và cái gác chân này nó khá là nhỏ, nó thể thao quá nó cũng hơi đau chân đó nha. Động cơ xe là động cơ Blue Core, là động cơ độc quyền của Yamaha, sẽ giúp xe là vận hành êm ái, tiết kiệm xăng, bla các thứ. 4 thì 4 van, Auto HC và làm mát bằng dung dịch. Auto HC nhưng có VVA cho nên các bạn cứ yên tâm vận hành ở tốc độ cao. Công suất tối đa của xe là 15,4 mã lực tại 8.000 vòng trên phút, còn mô men xoắn cực đại là 13,9 Nm tại 6.500 vòng trên phút. Độ cao gầm là 145. Cái phần lốc máy Boe này nhiều người nó hơi bị lỏng lẻo đúng không? Nhưng mà thật ra nó cũng rất là rắn chắc. Bạn chạy qua ổ gà ổ vịt nó có rớt ở đâu mà lo. Rồi phuộc là phuộc dầu luôn. Tuy nhiên vẫn có những khách hàng phản ánh là nó vẫn còn cứng và cái thiết kế của nó không có đẹp với xe. Nó vừa là ưu điểm, nó vừa là khuyết điểm. Đèn xi nhan thì kiểu truyền thống này, và cái phần đuôi thì nó có vẻ hiền hòa hơn so với phiên bản cũ, nhưng mà cái đuôi này vẫn rất là nhiều khách hàng không thích nha, tại vì nó hơi nhõng lên quá, nó hơi thô, nó không có phù hợp với cái tổng thể của xe. Mà chính vì cái nhõng lên nó cũng là một cái khuyết điểm của xe, nó hạn chế làm cho cái người ngồi phía sau á ngại nhảy lên chiếc xe ngồi, bởi vì nó cao quá, họ cũng ngại cái phần khi mua xe họ cũng ngại cái điều đó. Ở cái phần dè chắn bùn sau thì cái dè rất là bự, tuy nhiên với một cái bánh xe to thể thao và nhiều cái khoảng trống ở trên xe như thế này thì cái chuyện junction là cái chuyện rất là bình thường. Các bạn có thể gắn một cái chắn bùn con trị giá 200.000. Thắng sau là thắng đùm, và kích thước của cái lớp sau cũng rất là lớn, 140/70 14 inch, và tất nhiên cũng là lớp không xăm vỏ không ruột. Với cái kích thước lớn này sẽ giúp cân bằng của xe, nó sẽ cân đối với cái trọng lượng của xe, cũng như là mình nghĩ là nó cũng sẽ chạy nó sẽ đầm hơn ở các khúc cua này nọ, nó vững hơn, giữ thăng bằng tốt hơn. Cái độ cao yên là 790, và với một cái thiết kế như các bạn thấy là cái thiết kế của MVX là cái yên sau với cái yên trước là nó hoàn toàn một cái đường dốc đi lên luôn, và cái người ngồi ở phía sau này họ sẽ quan sát được phía trước rất là nhiều. Nhưng mà rất nhiều bạn nữ, các cô chú khá là sợ khi leo lên cái yên sau bởi vì nó rất là cao. Đó là cái phần mà mọi người mua họ cũng ngại khi mà ra đại lý nữa, vì dòng xe này nó ít hướng tới gia đình. Nhưng mà nó vừa là khuyết điểm, nó lại có một cái ưu điểm là các bạn nữ nào đó ngồi ở phía sau, các bạn nữ thích đi phượt á, thì các bạn có thể quan sát được cái tầm ở phía trước, bởi vì bạn trai của các bạn, các người ngồi phía trước nó sẽ thấp hơn cái tầm quan sát, các bạn sẽ dễ quan sát hơn. Và với một cái chiều cao khiêm tốn như mình đây, các bạn có thể nhìn ha, thì có thể ngồi được chiếc xe này rất là vừa, khoảng 1m6 là các bạn có thể chống chân tới rồi. Đừng có lo ngại là chiếc xe này nó cao quá nha, thật ra nó không cao đâu. Thì hiện tại giá đề xuất của chiếc xe này đã tăng vào cái thời điểm tháng 12 là từ 53.500.000 cho đến 54.500.000 cho các phiên bản. Và hiện tại thì xe này cũng có hỗ trợ trả góp cho các bạn luôn nha. Thì bây giờ mình mời các bạn nghe tiếng máy nha. Với cả một trời công nghệ như mình giới thiệu lúc nãy, là ví dụ như là ABS nè, VVA nè, Blue Core nè, mặt đồng hồ điện tử nè, sử dụng khóa thông minh nè, 155 phân khối vận hành êm ái nè, máy 155 nhưng cực kỳ êm nha, chứ không có gào gú như vài dòng xe còn 150 đâu. Bình xăng đổ phía trước nè, cốp yên rộng nè, rồi phục dầu nè, đầy đủ tính năng cho các bạn hết trơn rồi. Thì các bạn có bỏ một con số tiền như vậy, hơn 50 triệu như vậy để lấy những cái công nghệ tiên tiến như vậy, WiConnect nữa, kết nối với điện thoại, kết nối
với smartphone nữa, để chấp nhận những cái khuyết điểm của nó mà lấy những cái công nghệ hay không. Hãy bình luận phía dưới cho mình biết. Rồi, cảm ơn mọi người đã xem. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.